Bạn đã học cách triển khai các thuật toán học sâu gần như từ đầu, sử dụng Python và NumPy. Và tôi rất vui vì bạn đã làm điều đó, bởi vì tôi muốn bạn hiểu những thuật toán học sâu này thực sự đang làm gì. Nhưng bạn thấy rằng khi bạn triển khai các mô hình phức tạp hơn, chẳng hạn như mạng Neuron tích chập hoặc mạng Neuron hồi quy, hoặc khi bạn bắt đầu triển khai các mô hình rất lớn, thì việc tự mình triển khai mọi thứ từ đầu ngày càng không thực tế, ít nhất là đối với hầu hết mọi người. May mắn thay, hiện nay có nhiều framework, phần mềm học sâu tốt có thể giúp bạn triển khai các mô hình này. Để so sánh, tôi nghĩ rằng hy vọng bạn hiểu cách thực hiện phép nhân ma trận và bạn có thể tự viết mã để nhân hai ma trận. Nhưng khi bạn xây dựng các ứng dụng rất lớn, có lẽ bạn không muốn tự mình triển khai hàm nhân ma trận, mà thay vào đó bạn muốn gọi một thư viện đại số tuyến tính số có thể thực hiện việc đó hiệu quả hơn cho bạn. Nhưng việc bạn hiểu cách nhân hai ma trận vẫn rất hữu ích. Vì vậy, tôi nghĩ học sâu hiện đã phát triển đến mức thực tế hơn. Bạn sẽ làm việc hiệu quả hơn khi sử dụng một số framework học sâu. Vì vậy, hãy xem xét các framework hiện có. Ngày nay có rất nhiều framework học sâu giúp bạn dễ dàng triển khai mạng Neuron, và đây là một số framework hàng đầu. Mỗi framework này có một cộng đồng người dùng và nhà phát triển tận tâm, và tôi nghĩ mỗi framework này là một lựa chọn đáng tin cậy cho một số tập hợp con các ứng dụng. Có rất nhiều người viết bài so sánh các framework học sâu này và các framework học sâu này thay đổi tốt như thế nào. Và bởi vì các framework này thường xuyên phát triển và trở nên tốt hơn theo từng tháng, tôi sẽ để bạn tự tìm kiếm trên Internet nếu bạn muốn xem các lập luận về ưu và nhược điểm của một số framework này. Nhưng tôi nghĩ nhiều framework trong số này đang phát triển và trở nên tốt hơn rất nhanh. Vì vậy, thay vì quá ủng hộ bất kỳ framework nào trong số này, tôi muốn chia sẻ với bạn các tiêu chí tôi khuyên bạn nên sử dụng để chọn framework. Một tiêu chí quan trọng là sự dễ dàng trong lập trình, và điều đó có nghĩa là cả việc phát triển mạng Neuron và lặp lại trên nó, cũng như triển khai nó để sản xuất, để sử dụng thực tế bởi hàng nghìn, hoặc hàng triệu, hoặc có thể hàng trăm triệu người dùng, tùy thuộc vào những gì bạn đang cố gắng thực hiện. Một tiêu chí quan trọng thứ hai là tốc độ chạy, đặc biệt là khi huấn luyện trên các tập dữ liệu lớn. Một số framework sẽ cho phép bạn chạy và huấn luyện mạng Neuron của mình hiệu quả hơn các framework khác. Và sau đó, một tiêu chí mà mọi người không thường nói đến, nhưng tôi nghĩ là quan trọng, là liệu framework đó có thực sự mở hay không. Và để một framework thực sự mở, nó không chỉ cần phải là mã nguồn mở, mà tôi nghĩ nó cũng cần quản trị tốt. Thật không may, trong ngành công nghiệp phần mềm, một số công ty có tiền lệ mở mã nguồn phần mềm, nhưng vẫn duy trì quyền kiểm soát phần mềm của một tập đoàn duy nhất. Và sau một số năm, khi mọi người bắt đầu sử dụng phần mềm của họ, một số công ty có tiền lệ dần dần đóng cửa những gì đã từng là mã nguồn mở, hoặc có thể chuyển chức năng vào các dịch vụ đám mây độc quyền của riêng họ. Vì vậy, một điều tôi chú ý một chút là bạn tin tưởng bao nhiêu rằng một framework sẽ vẫn là mã nguồn mở trong một thời gian dài, thay vì chỉ nằm dưới sự kiểm soát của một công ty duy nhất, mà vì lý do nào đó có thể chọn đóng cửa nó trong tương lai, ngay cả khi phần mềm hiện đang được phát hành dưới dạng mã nguồn mở. Nhưng ít nhất là trong ngắn hạn, tùy thuộc vào sở thích ngôn ngữ của bạn, cho dù bạn thích Python, hay Java, hay C++, hay thứ gì khác, và tùy thuộc vào ứng dụng bạn đang làm việc, cho dù đó là thị giác máy tính, hay xử lý ngôn ngữ tự nhiên, hay quảng cáo trực tuyến, hay thứ gì khác, tôi nghĩ nhiều framework trong số này có thể là một lựa chọn tốt. Vì vậy, đó là về framework lập trình. Bằng cách cung cấp mức độ trừu tượng cao hơn so với chỉ một thư viện đại số tuyến tính số, bất kỳ framework lập trình nào trong số này có thể giúp bạn